Phú Quốc còn được mệnh danh là đảo Ngọc, là hòn đảo lớn nhất của Việt Nam, cũng là đảo lớn nhất trong quần thể 22 đảo nằm trong vịnh Thái Lan. Du lịch Phú Quốc được đầu tư mạnh mẽ về hạ tầng giao thông và cơ sở lưu trú. Rất nhiều đường bay thẳng từ trong và ngoài nước được thiết lập tới Phú Quốc. Hàng trăm khu resort lớn nhỏ được xây dựng. Chính bởi những yếu tố này mà Phú Quốc đang dần trở thành một trong những địa điểm nghỉ dưỡng hàng đầu của Việt Nam. Hàng năm, nơi đây đón hàng triệu lượt khách du lịch trong và nước bởi vẻ đẹp hoang sơ, quyến rũ. Bạn có thể tới Phú Quốc vào bất kỳ thời điểm nào trong năm. Tuy nhiên nếu không muốn khó chịu với những cơn mưa dai dẳng thì bạn nên tránh thời điểm mùa mưa, tháng 6 đến tháng 10. Hàng năm, mùa khô của Phú Quốc từ khoảng tháng 11 đến tháng 4. Nếu bạn không đặt kế hoạch đi chơi trước vài tháng để săn vé máy bay giá rẻ, mà chỉ lên lịch trước một vài ngày thì có thể theo dõi thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng để có thể lựa chọn thời điểm thích hợp. Để giúp bạn dễ hình dung các địa điểm du lịch ở đảo Phú Quốc và lên lịch trình di chuyển cho đoàn nhiều người, chúng tôi giới thiệu các bạn như sau. Ngày 1. Sân bay Phú Quốc, nhà tù Phú Quốc, chùa Hộ Quốc, bãi sau, làng chài Hàm Ninh. Khoảng 8 giờ 30 phút, tới sân bay Phú Quốc, đi về khách sạn gần bãi sau khu vực Nam đảo khoảng 9 giờ 30 phút. Thường nếu vắng khách họ sẽ cho các bạn check-in sớm. Nếu không mình cứ gửi đồ ở khách sạn rồi đi chơi. Nếu bạn đi cùng gia đình có trẻ nhỏ thì nên ở lại nghỉ ngơi trên bãi biển. Nếu bạn đi theo nhóm hoặc tách đoàn chúng ta theo lịch trình tiếp theo. Đầu tiên là địa điểm nhà tù Phú Quốc. Đây là một trại giam do Pháp xây dựng rộng 20 hecta để giam giữ những người yêu nước chống Pháp. Năm 1956, chính quyền Ngô Đình Diệm cho sửa sang và lập nên trại huấn chính cây dừa. Năm 1967, cho xây dựng trại giam tù binh Cộng sản. Nơi đây có lúc giam giữ gần 40.000 tù binh, có khoảng 4.000 liệt sĩ đã hy sinh tại đây. Trong chiến tranh Việt Nam, tù binh ở đây đã phải chịu những hình phạt, tra tấn như đóng đinh vào tay, chân, đầu, đốt dây kẽm cháy đỏ đâm vào da thịt, đục răng, trùm bao bố chế nước sôi hoặc đổ lửa than, ném vào chảo nước sôi, thiêu sống, chôn sống. Trong thời gian tồn tại không đầy 6 năm, từ tháng 6 năm 1967 đến tháng 3 năm 1973, trại giam tù binh Phú Quốc có hơn 4.000 người chết, hàng chục ngàn người bị thương tật tàn phế. Sau khi thăm nhà tù Phú Quốc chúng ta ngược trở lại ghé thăm chùa Hộ Quốc. Chùa Hộ Quốc hay còn gọi là Thiền viện Trúc Lâm Hộ Quốc, là ngôi chùa lớn và yên tĩnh bậc nhất trên đảo Phú Quốc với kiến trúc hài hòa với cảnh quan thiên nhiên. Chùa Hộ Quốc được xem như nơi hội tụ của đại danh thắng trên đảo Ngọc. Tuy nằm trong cùng hệ thống thiền viện Trúc Lâm nhưng kiến trúc của thiền viện Trúc Lâm Hộ Quốc có chút khác biệt so với các thiền viện khác. Bởi chùa được dựng hoàn toàn từ các cột gỗ lim, nên chiều cao của các gian cũng bị giới hạn theo chiều cao của cột gỗ. Lịch trình check-in hai địa điểm trên sông khoảng 11 giờ 30 phút, cũng là lúc chúng ta trở về thưởng thức những món ăn hải sản tại thiên đường biển, bãi sau. Du lịch Phú Quốc vẫn luôn nổi tiếng với những bãi biển xinh đẹp, mê đắm lòng người. Trong đó, nổi bật nhất là bãi sau với bờ cát trắng trải dài, những hàng dừa xanh cao vút bên bờ biển cong hình lưỡi liềm. Nơi đây được ví như chốn thiên đường có thật ở Phú Quốc. Cát ở bãi sau mang một màu rất đặc trưng, màu trắng mịn như kem. Bãi sau cong cong nằm gọn trong lòng của hai dãy núi chạy sát biển nên có khí hậu trong lành thích hợp cho một kỳ nghỉ dưỡng tuyệt vời mỗi khi hè về. Vào mùa hè, hầu như tất cả các bãi biển ở Phú Quốc đều có sóng to do chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam. Nhưng riêng sóng bãi sau lại rất êm ả, vì vậy trong thời gian này bãi sau thu hút rất nhiều du khách. Biển nơi đây trong xanh, chẳng có nhiều hàng quán, một khung cảnh yên bình. Gió biển thổi nhẹ nhàng, nắng cũng không quá gay gắt, nằm ngả lưng trên chiếc võng đung đưa bên hàng dừa làm ta như lạc vào chốn thiên đường có thật nơi trần gian. Bãi sau vào độ đẹp nhất là từ tháng 6 đến tháng 10. Bạn sẽ có một kỳ nghỉ tuyệt vời nếu đến đây vào thời điểm này đó. Trong khoảng thời gian này bãi khuất gió Tây Nam nên lặng sóng, nước rất trong và xanh. Sau khi nghỉ ngơi, khám phá và tắm biển tại bãi sau, đến khoảng 6 giờ 30 phút chúng ta sẽ đến làng chài Hàm Ninh. Đây là một trong những làng chài đẹp và đáng đến nhất ở Phú Quốc. Nơi đây nổi tiếng là ngôi làng cổ nằm nép mình dưới chân dãy núi Hàm Ninh cao hàng trăm mét. Không ai biết ngôi làng này có từ bao giờ. Chỉ biết rằng, khi đảo Phú Quốc còn hoang vắng, một số cư dân từ xa đến đây khai thác hải sản, rồi lập làng sinh sống, đánh bắt hải sản và buôn bán. Khi cửa biển Dương Đông vang tiếng sóng thì Hàm Ninh là bến đậu ghe yên tĩnh và an toàn. Các ghe buồm, ghe bầu từ đất liền đến cập bến ở đây để lên hàng hóa rồi chở hải sản đi. Đến tận ngày nay, làng chài Hàm Ninh vẫn là nơi cung cấp hải sản và ghẹ cho thị trấn Dương Đông nói chung và du khách đến Phú Quốc nói riêng.
Vậy là bạn đang đến đúng vựa hải sản giá gốc ở Phú Quốc rồi đó. Ngày 2, vua Ba Đảo, hòn Móng Tây, hòn Mây Rút, hòn Dăm Ngang hoặc cáp treo Hòn Thơm, thị trấn Dương Đông. Sáng sớm chúng ta dậy tắm biển, tiếp tục khám phá bãi sau. Đến 8 giờ bắt đầu tour du lịch 3 hòn đảo tuyệt đẹp, hòn Móng Tây, hòn Mây Rút, hòn Dăm Ngang. Hòn Móng Tây được nhiều người yêu thích du lịch gọi là nàng tiên ngủ say chưa được đánh thức. Nếu như bạn một lần ghé chân đến hòn đảo này, chắc hẳn sẽ vô cùng mê mẩn không gian thiên nhiên tươi đẹp, hoang sơ đến bất ngờ của nơi đây. Trước đây, hòn Móng Tây không có nhiều người dân đến đây sinh sống và phát triển. Chính vì thế, hòn đảo này giữ nguyên được vẻ đẹp thiên phú như lúc ban đầu. Không một tác động nào của con người làm ảnh hưởng đến nét tự nhiên, phóng khoáng, đẹp sâu lắng nhưng không kém phần bí ẩn và thú vị này. Hòn Mây Rút Phú Quốc là 2 hòn đảo nhỏ, hòn trong và hòn ngoài, nằm ở phía tây nam và tách biệt với đảo Phú Quốc. Sở hữu vẻ đẹp hoang sơ, không khí trong lành, mát mẻ cùng những bãi tắm tuyệt đẹp, và không chỉ vậy, khi đến đây bạn còn cảm nhận được sự ấm áp của lòng người và cái tâm của người làm du lịch. Chắc chắn bạn sẽ không tìm được nơi nào khác trên bản đồ Việt Nam đặc biệt như hòn Mây Rút đâu. Cả hai nơi đều có bãi tắm siêu đẹp, dừa cao, cát trắng, biển sạch, nước trong và siêu hoang vắng. Hòn trong hoang sơ hơn, hòn ngoài tiện nghi hơn. Hòn Dăm Ngang hay còn gọi là hòn Gầm Ghì nổi tiếng với những rặng san hô đẹp đến mê hồn. Nhìn từ xa, hòn Dăm Ngang có những tảng đá xung quanh với nhiều hình thù kỳ dị do gió và sóng biển tạc thành. Nơi này vẫn còn rất hoang sơ và sở hữu một vài bãi biển chưa bị khai thác du lịch. Làn nước mát rượi sẽ cho bạn vùng vẫy thỏa thích. Đây còn là dịp để bạn trải nghiệm cuộc sống đầy lý thú của các ngư phủ nơi hải đảo xa xôi. Đặc biệt hơn cả là những dải san hô nơi đây, và bạn sẽ được trang bị kính lặn, áo phao và ống thở để tự do bơi lội và lặn ngắm san hô, khám phá thế giới lung linh sắc màu dưới đáy đại dương. Mật độ san hô ở đây khá dày, đến mức chỉ cần úp mặt xuống nước đã có thể nhìn thấy rất rõ. Hệ sinh thái san hô xung quanh hòn Dăm Ngang được xếp vào bậc nhất ở Việt Nam về độ phong phú với 17 loại cứng mềm và hải quỳ khác nhau. Những dải san hô nhiều màu sắc chắc chắn sẽ gây ấn tượng với các du khách lần đầu đến đây. Nếu chúng ta lựa chọn đi cáp treo ra Hòn Thơm, chúng ta xuất phát lúc 7 giờ 30 phút. Cáp treo Hòn Thơm xuất phát từ ga An Thới, qua đảo Hòn Dừa, Hòn Rỏi và kết thúc ở Hòn Thơm, Phú Quốc. Di chuyển trên cáp treo, du khách không chỉ được trải nghiệm chuyến du ngoạn kỳ thú trên không trung mà còn được chiêm ngưỡng thiên nhiên hoang sơ, hùng vĩ, khám phá trọn vẹn vẻ đẹp tựa thiên đường của mây trời Nam đảo Ngọc. Cáp treo này có độ dài 7.899 m. Với chiều dài vô cùng ấn tượng này, cáp treo Hòn Thơm được tổ chức Guinness Thế giới chứng nhận là cáp treo 3 giây dài nhất thế giới ngay trong ngày khai trương. Hòn Thơm ngày nay đã có điện nước, trường học, trạm xá, nhằm đáp ứng cho dân chài và sự phát triển của vùng xã đảo. Điểm độc đáo trên Hòn Thơm là người dân nào cũng có 2 nhà, một ở hướng Tây và một ở hướng Đông để di chuyển theo mùa gió tránh bão và gió mạnh. Hòn Thơm có 4 bãi biển lớn bao gồm bãi Chướng, bãi Nam, bãi Nồm, bãi Chào. Bãi Chào nằm về phía tây bắc của Hòn Thơm, đẹp nhất từ tháng 3 đến tháng 12 với khung cảnh là những hàng dừa thắng đều chạy dài tăm tắp cùng với 2 ghềnh đá hùng vĩ, bí ẩn tạo nên một cảnh quan thiên nhiên vô cùng kỳ thú. Cách đó không xa, Mũi Kỳ Lân là điểm lặn ngắm san hô không thể bỏ qua và cũng là một thắng cảnh diệu kỳ được cấu tạo từ đá với nhiều hình dáng lạ mắt, chắc chắn bạn sẽ ngắm mãi không thôi nếu lạc bước nơi đây. Sau khi khám phá 3 hòn đảo hay cáp treo đến Hòn Thơm, đến 16 giờ chúng ta quay về thị trấn Dương Đông ăn tối và khám phá thị trấn, mua quà tại chợ đêm Dinh Cậu hay chợ Dương Đông. Ngày 3, sau một ngày vui chơi mệt mỏi, chúng ta có quyền cho mình ngủ nướng đến 7 giờ dậy ăn sáng. Đến 8 giờ check out, khách sạn di chuyển đi thăm các địa điểm, nhà thùng sản xuất mắm. Đến với nhà thùng nước mắm Phú Quốc, du khách sẽ được tận mắt chứng kiến quy mô của các cơ sở sản xuất nước mắm và quy trình tạo thành những giọt nước mắm hảo hạng. Các thùng gỗ khổng lồ xếp thẳng hàng cho ra những giọt nước mắm tinh khiết được qua những can nhựa nhỏ. Bên cạnh đó, du khách sẽ được tham quan và mua trực tiếp nước mắm được đóng chai tại khu trưng bày. Hiện nay, chỉ có một vài nhà thùng được cấp phép cho mở dịch vụ tham quan nhà thùng nước mắm Phú Quốc Khải Hoàng, nhà thùng nước mắm Phụng Hưng, nhà thùng nước mắm Thịnh Phát. Trại nuôi cấy ngọc trai Phú Quốc nổi tiếng với vẻ đẹp sang trọng, quý phái nhưng cũng đầy vẻ tự nhiên, mang lại cho người sử dụng nhiều điều tốt lành. Vì vậy nó rất được du khách, nhất là phái đẹp ưa chuộng.
Nói đến ngọc trai Phú Quốc thì thương hiệu ngọc trai Ngọc Hiền đã trở nên quen thuộc với du khách gần xa và đã trở thành một địa chỉ nằm lòng đối với người dân trên đảo. Vườn tiêu Phú Quốc nổi tiếng vì vỏ mẩy, hạt chắc, cây và thơm nồng không tiêu nơi nào sánh kịp. Người dân Phú Quốc bảo tồn nghề trồng tiêu không những vì mục đích kinh tế mà còn có giá trị lớn về văn hóa, du lịch. Tiêu là một đặc sản địa phương và là món quà độc đáo với khách du lịch gần xa. Các vườn tiêu luôn được đưa vào danh mục điểm đến trong các tour du lịch Phú Quốc. Trại nuôi chó xoáy Phú Quốc, cùng với việc mở các điểm tham quan sản xuất nước mắm, vườn tiêu, cơ sở nuôi cấy ngọc trai thì hiện nay ở Phú Quốc còn có một điểm đến giải trí, đó là trại bảo tồn và trường đua địa hình chó xoáy Phú Quốc Thanh Nga. Ở ấp Cây Thông Ngoài, xã Cửa Dương do ông Lê Quốc Tuấn làm chủ cũng đang thu hút đông du khách đến tham quan. Trường đua chó xoáy Phú Quốc đã giúp cho nhiều du khách được trực tiếp quan sát, tìm hiểu thực tế và tình cảm ơn về bản năng của loài chó xoáy Phú Quốc. Đặc biệt đối với trường đua địa hình chó xoáy Phú Quốc được xem là ý tưởng mới, độc đáo. Sau khi tham quan một số địa điểm nói trên, chúng ta sẽ dùng bữa trưa tại thị trấn Dương Đông. Khoảng 12 giờ 30 phút chúng ta di chuyển đến bãi dài check-in tại Vinpearl Phú Quốc Villa. Với chỉ khoảng 1,2 triệu một người cho 2 ngày, 1 giờ đêm bạn được trải nghiệm khu nghỉ dưỡng 5 sao. Bữa ăn sáng buffet, chơi VinWonders và Van Safari miễn phí thì chúng tôi thấy khá hợp lý. Đến 14 giờ, những phòng nghỉ ngơi. Chiều mát sang VinWonders chơi, Vinpearl Land. VinWonders, trước đây là Vinpearl Land, bao gồm thủy cung, công viên nước, khu vui chơi ngoài trời, khu vui chơi trong nhà. Tại thủy cung VinWonders Phú Quốc, bạn sẽ được chiêm ngưỡng hàng trăm loài sinh vật biển kỳ thú từ khắp mọi nơi trên thế giới. Được chia ra làm các khu riêng biệt như khu vực nước ngọt, khu vực nước mặn hay khu vực bò sát. Ngoài ra, các chương trình biểu diễn đặc sắc, thú vị như tiết mục biểu diễn của những nàng tiên cá xinh đẹp hay tiết mục biểu diễn cho cá ăn cũng sẽ được tổ chức hàng ngày tại thủy cung tuyệt đẹp này. Công viên nước VinWonders Phú Quốc là tổ hợp bao gồm bãi tắm và hàng loạt các trò chơi dưới nước thú vị, vui nhộn, tạo cảm giác mạnh dành cho mọi lứa tuổi. Giữa không gian bao la của nước, bạn sẽ đốt cháy năng lượng của mình với những trò chơi, những trải nghiệm, những niềm vui bất tận. Với những trò chơi không thể bỏ qua như đường trượt lốc xoáy Tornado, đường trượt siêu lòng chảo, đường trượt nhiều làn. Khu vui chơi trong nhà của công viên vui chơi giải trí VinWonders Phú Quốc có nhiều trò chơi đa dạng, phong phú, phù hợp với nhiều lứa tuổi khác nhau. Bên cạnh khu trò chơi được ứng dụng công nghệ cao như các trò chơi thế giới ảo 3D, vườn cổ tích, tại đây còn có hệ thống phòng chiếu phim 5D rộng lớn với sức chứa lên tới hàng trăm người. Bên cạnh các trò chơi trong nhà, công viên giải trí VinWonders Phú Quốc còn có khu trò chơi ngoài trời với nhiều trò chơi cảm giác mạnh độc đáo như đĩa bay, đĩa quay siêu tốc, đu quay khổng lồ. Sau khi tham gia các trò chơi tại VinWonders, chúng ta quay về dùng bữa tối tại khu nhà ăn của Vinpearl. Tối dạo quanh villa và check-in trên bãi biển. Ngày 4, sáng sớm dậy tắm biển, ăn sáng. Đến 8 giờ đi Van Safari. Van Safari là vườn thú mở đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam được xây dựng theo mô hình Safari thế giới. Quy tụ khoảng 3.000 cá thể, đại diện cho 150 loài động vật quý hiếm từ khắp nơi trên thế giới. Không có hệ thống chuồng trại ngăn cách, hơn 40 loài động vật quý hiếm được sinh trưởng và phát triển tự do giữa thiên nhiên hoang dã. Đến đây du khách sẽ được di chuyển qua các khu bảo tồn Ấn Độ, bảo tồn tê giác châu Phi, bảo tồn hươu cao cổ Kenya, lưu vực sông Congo của công viên động vật bán hoang dã bằng xe buýt chuyên dụng, mang đến những trải nghiệm sinh động và chân thực nhất về đời sống tự nhiên của muôn loài. Đây chắc chắn sẽ là một trải nghiệm vô cùng thú vị dành cho bạn và gia đình. Sau khi dùng bữa trưa, chúng ta quay về villa nghỉ ngơi. 14 giờ check out ra sân bay đi về. Kết thúc một chuyến đi đầy ý nghĩa và sự trải nghiệm. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hãy like, chia sẻ và đăng ký để ủng hộ kênh. Chúc các bạn có chuyến đi vui vẻ.